Begininya nih, begini sambut, kita nih pun nggak ulang lah. Giống nhà mình nó giống như bánh canh. Bánh canh ghẹ, nếu mà nước này sốt. Nó giống như kiểu cà chua các thứ. Taxi 7 chỗ không anh ơi? Đây ra đi. Cao ơi. Bé vào đi. Qua cái mặt thì không. Ba người. Nói chừng là Mẹ, thế mẹ cầm. Venga, venga. הנה עם היד. יש מאחוריך אנשים. אומייגאד. מה זה? שי, תנסה רגע. thật là cái gì là hai mẹ để chị cháu số mà nó số chị à hả bà có xin một cả nào Có tỏมันใช่บอลให้เดินไปเลยแล้วคุณนายจะเข้าได้เหรอcây hoa kìa tí nữa. Cắp treo cái đây, nhìn thấy cắp treo chưa? Có chỗ vệ sinh mà.
Nhà này như kiểu dưới này có chim ở dưới này. Toàn vẽ. Mẹ bỏ khẩu trang lên xem nào. Mặc áo chống nắng làm cái gì? Keo. Nhìn chụp ảnh. Đấy ngồi đây, hai chị em ngồi đây ăn chụp. Dưới kia có cái cái nhà nào mà nó làm tận trên cao. Lên cáp và vừa lên vừa xuống là bao nhiêu? 1.1 triệu. Đấy mà quay video kiểu lên tầng cao nhất đi xem. Đấy. Vất đi rồi. Uống hết rồi, không phải chai đấy đâu. C'est bon, c'est qu'on n'avance à rien. Ah, ah c'est lui, non? C'est le mensonge? C'est tout. Hello, hello, you buy painting? Painting 100 for one. Good on. Buy more. Et comment ça? À 100 Hello, look at the best Hello, one. buy magnet của các painting. Painting is something that I did for how much? Để xuống thác thì nhìn được.
xuống tí mình thuê xe máy đi lên. Đau chân không? Ô số thì thoải mái. Đã bảo đi bán thì còn đi đôi guốc, đi giày nữa để chịu. Đi dép đi. Biết phải đi dép của tiếng Anh sao? Một là dép hay là giày đế băng. Tốt nhất mẹ bỏ ra mẹ đi chân đất cho tiếp âm. Thật mà. Thật đi. Chân đất tốt. Đá nó không sạch hả? Ừ. Ôi hồng tay luôn. Bạn nhà ông người Anh ấy. Thích, người ta thích cái kiểu đấy. Cái kiểu. Quả như cái chuẩn ở Lúa ngay trên mái nhà đây. How much? Th ả i? Không mệt thì cứ đứng lại một tí. Người Thái họ nên đấy. Không mắt đã còn là khang à. Uống nước mới được miễn phí. Không có ai vào. Không có đây thoải mái mà. Wow, cô có thích cho con một khu mà. Bây giờ muốn nó là 6 này chùa chứ. cháu kẹo cũng lên xuống thầy là Yo, cho một khu này có gì không? ô nậu nó đi qua nhà nậu cái chút chút Chỉ là mình rất cho anh không còn không nữa rồi. Rất cho là nó bíp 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 cái nó thích cho nữa. Tè. chỉ chỗ ở chỗ đi bọc của Ở đây ấy, phải thuê người vác chị ạ, cái đường bậc như thế này không có xe đi vào được nên là nó đắp cái nước lên. Nếu gì mua bảo tiếng Anh nó đi không, nó mua xong nó xay cho mình. Nó mua.
Đấy. Đây đây. Hai lối đều đi được. Chỗ này chụp ảnh đẹp này. Hả? Chưa. Chụp lại một kiểu nữa xem nào. Nhưng mà chưa thôi, chụp ngay con cháu ấy. Để con cháu còn thanh nữa chứ. Thôi, cái này của ai? Con lấy ghế kìa. Tao ngồi trên kia. Hả? Vâng.